Vùng đồng bằng có ý nghĩa quan trọng đối với tôi. Tại vì đây là nơi mà tôi sinh ra và lớn lên. Nó gắn liền với gia đình tôi. The Mekong Delta is located in southern Vietnam and is one of the largest rice-producing regions in the world. Việt Nam đang trong cái giai đoạn phát triển công nghiệp hóa và hiện đại hóa. Và để đáp ứng cho cái nhu cầu phát triển kinh tế thì cần một cái lượng điện rất là lớn. Climate change and intense local development along with upstream dam building are becoming serious risks to the delta. Những vấn đề sử dụng nước ở thượng nguồn đóng một vai trò vô cùng quan trọng đến cái sự phát triển, sự tồn tại của chính đồng bằng sông Cửu Long. Delta citizens are concerned about these threats, but are determined to adapt and to survive. From its source in the Tibetan Plateau, the Mekong River travels over 4,000 kilometers through 6 countries, eventually flowing through the vast Mekong Delta of Vietnam and into the sea. More than 60 million people rely on the river for their culture, livelihoods, and food security. The region, however, is rapidly urbanizing. More than 11 mainstream dams on the Mekong are being planned, and one dam, the Sayaburi Dam in Laos, is already under construction. But upstream changes through dam building or water usage could have unforeseen consequences on downstream environments, in particular the Mekong Delta. The delta is a dynamic hydrological system crisscrossed with many canals and dikes. They have been built over the past century to allow access to the interior for farming and fishing. Đồng bằng sông Cửu Long thì diện tích nó khoảng chừng 4 triệu hecta và cái tuổi nó khoảng chừng trên dưới 6-7 ngàn năm và nó được hình thành chính do cái quá trình bồi đắp miệt mài của dòng sông Mekong. Nếu như không có dòng sông Mekong thì cũng không có cái đồng bằng sông Cửu Long. Every year, about 165 million tons of sediment are deposited. These sediments created a fertile delta as well as a unique water lifestyle for its people. Đồng bằng sông Long với dân số khoảng 18 triệu, chiếm cái lượng gạo sản xuất ở đồng bằng sông Long là chiếm trên 50% cái lượng gạo sản xuất của Việt Nam và từ 90-95% cái lượng gạo xuất khẩu. Rice, fruit, shrimp and fish exports make the delta a real moneymaker for Vietnam's economy, and the government would like to see it produce even more. But it just might not get that chance. Đồng bằng sông Cửu Long hiện nay phải đối mặt với hai cái thách thức lớn. Đó là sự phát triển và sử dụng nước ngày càng nhiều ở thượng nguồn. Và thứ hai là đồng bằng sông Long được các nghiên cứu trên thế giới xác định là một trong những đồng bằng mà sẽ chịu tác động mạnh mẽ nhất do cái biến đổi khí hậu. Within 50 years, scientists predict more than half a meter of sea level rise, and within 100, a full meter. It will be a disaster. 20% of the delta will be flooded, and saltwater intrusion will be off the charts. Trong tương lai để mà thích ứng được thì tốt nhất là các cái hệ tự nhiên của đồng bằng sông Cửu Long có sức khỏe tốt. With local and upstream development now adding to the climate change nightmare, people in the delta are responding to these threats. Deep in the heart of the delta lies the city of Can Tho.
And here at the Kantar University, one young graduate student is working with his teachers to come up with a resilience strategy that will protect the Mekong Delta from the 1-2 punch of climate change and development from both upstream and local sources. Trước những cái thay đổi về cái hệ sinh thái do những tác động của biến đổi khí hậu, tác động của những cái hoạt động ở thượng nguồn, tác động của những cái việc thay đổi ở các điều kiện môi trường, cho nên tôi muốn trở thành một nhà khoa học để giúp đỡ những người dân nơi tôi sống, những người mà trồng lúa, những người nuôi tôm, những người đánh bắt thủy hải sản. For Loy, the key to the delta's survival is to understand how changes in the Mekong's water flow will affect flooding, fishing, saltwater intrusion, and even energy generation. Traveling from Kantar University to An Giang province in the upper delta, Loy and Dr. Lê Ang Thon are looking for examples of how local dike building is interfering with the natural flood pulse of the Mekong, and if construction of upstream dams will cause even more harm or perhaps help the situation. Ngày xưa ở vùng này người ta canh tác chỉ có 2 vụ thôi, nhưng mà bây giờ do nhu cầu về sản lượng lúa càng lúc càng cao lên thì đã hình thành ra lúa vụ 3. Thì để làm được cái lúa vụ 3 đó thì người ta phải làm những cái đê bao triệt để như thế này. Thì cái đê mà mình đang đứng ở đây thì nó đã hình thành vào khoảng 3-4 năm nay. Dikes are not native to the delta. Historically, this area was a natural depression, acting like a huge sponge that would hold floodwaters of the Mekong during the rainy season and release it during the dry. Building dikes to hold back floodwaters to grow a third crop has indeed increased the yearly rice yield, but there is a price to pay. Ở những cái vùng đê bao này do người ta độc canh và cái lúa và thâm canh cái lúa thì buộc cái người nông dân ở trong này họ phải gia tăng lên cái lượng phân bón và thuốc trừ sâu, bởi vì lúc đó là cái phù sa trên sông nó không được đi vào trong đồng ruộng để chúng ta có được cái duy trì cái độ màu mỡ như vậy. Using more fertilizer and pesticides drives up the production cost and reduces the profit. No matter how you look at it, it's not easy being a rice farmer. Most everyone has to supplement his or her income to make ends meet. Cái giống đâu chị? Trên đầu kênh đó. Đầu kênh này ở đây, có trên này hả? Trên đây này. Trên này hả? Thì hàng năm có thì khá. Khá đâu, mặn lời mùa lượt có 3-4 triệu bạc. 4 mùa chị làm mấy vụ? 3 vụ mà như vụ vậy lời có 3-4 triệu chứ nhiêu. Ủa sao vậy? Lúa cũng có là lúa gẻ gời này nè, có gì lời đâu vậy? Lúa ăn rẻ. Chi phí cao không? Chi phí cao, phân tích sâu thì mắc. Vậy đâu có lời nhiều. And sometimes during the rainy season, the dikes give way, making life even more difficult. Năm 2011, trận lũ đã phá vỡ cái đoạn đê này. Thì một cái khối lượng nước đã tràn vào trong cái khu vực này làm cho nhiều cánh đồng khi đang canh tác cái vụ thu đông sẽ không được thu hoạch được. The dike broke suddenly at night during an unusually high flooding season. Thì cái thiệt hại đó thì tới bây giờ chúng ta cũng chưa có thống kê một cách đầy đủ. Nếu mà mình xem xét tất cả cái công lao động bỏ ra, rồi những cái vật liệu mà phải đổ vào trong này, hoặc là cái thiệt hại do cái lúa gây ra, thì những cái đó thì nó gây cái khó khăn cho người dân vào trong năm 2011. Building dikes in the upper delta to produce a third rice crop also has unintended consequences downstream. The dikes force the floodwaters into a narrower channel that increases its speed, causing even greater erosion and flooding damage in the middle and lower delta, all the way to the sea. Hiện nay cũng chưa có nhiều đánh giá để có thể xác định được là những con đê đó có mang lại lợi nhuận thật sự, lợi thật sự cho người dân, hay là không có đê, chỉ cần lũ đem lại nguồn hải sản nó đã mang được nhiều lợi ích hơn.
The Mekong River is home to more than 800 species of fish, making it one of the world's most valuable inland fisheries. For Vietnam's Mekong Delta, farmed and wild-caught fish are very important, helping the delta to provide over 20% of the country's gross domestic product. However, recent studies indicated that both local and upstream development could have a negative impact on the fishery. The Vam Nao River is located in the upper delta. It is 6 to 7 kilometers long and connects the two main branches of the Mekong River as it enters Vietnam. Mr. An is a young fishery scientist who for the past 7 years has been collecting data on the Vam Nao. He wants to know if there's been any change in the fish population for this part of the delta. He works with local fishers to record data from their daily fishing activities, total catch per day, number of species caught, and so on. Theo kết quả nghiên cứu của chúng tôi thì cái sản lượng khai thác của ngư dân nhìn chung là có khuynh hướng giảm theo thời gian. Ví dụ giống như năm 2007 thì chúng tôi ghi nhận được là 129 loài chúng tôi ghi nhận được, và đến năm 2012 là chúng tôi chỉ ghi nhận được là 109 loài. Do đó là khi bất kỳ một cái hoạt động nào mà ảnh hưởng đến cái đường di cư của chúng, giả sử như là xây đập hoặc là đê bao chẳng hạn, thì đều ảnh hưởng đến cái nguồn lợi thủy sản. Khi đó thì chúng có thể là thay đổi cái chế độ dòng chảy. Và cái thứ hai, đa số các loài cá của đồng bằng sông Cửu Long là cái loài cá mà di cư rất là xa, có thể là xuyên biên giới giữa nước này giữa nước kia. Little is also known about how upstream basin development will impact the delta's almost $2 billion a year aquaculture business. Big hulled boats filled to the brim with water are used to transport the cultured catfish from farm to processing plant. Godaco is one of the bigger seafood companies in the business. Chúng tôi chuyên về kinh doanh và chế biến xuất khẩu thủy hải sản. Chúng tôi xuất khẩu ở các thị trường trọng điểm như là châu Âu, Mỹ, châu Á. The company has 5 processing plants, and this one employs over 2,000 workers. Công ty chúng tôi thì nó là một cái công ty mà nó khép kín cái quy trình sản xuất, thì bao gồm là coi như nuôi trồng, rồi nhà máy cung cấp cái thức ăn cho con cá, rồi do vậy là chúng tôi đánh bắt cá để đem về nhà máy chế biến để xuất khẩu. The general director is very concerned about any changes to the Mekong Delta's ecosystem that might impact his business and his employees. Nếu mà bất cứ một cái tác động nào mà đối với cái dòng chảy, với chất lượng nước của sông Mekong, thì coi như vậy là chúng tôi mất đi cái nguồn cung cấp nguyên liệu. Thì mà mất đi nguồn cung cấp nguyên liệu thì chúng tôi cũng không khả năng chế biến được và cũng không có khả năng xuất khẩu được. Thì vậy là với một cái vốn đầu tư nó rất là lớn ở công ty, rồi với một cái lực lượng lao động là 2.000 lao động trực tiếp ở đây, thì với 2.000 lao động này họ về họ nuôi gia đình của họ thì nhân lên gấp 3-4 lần. Ở một cái gia đình thì nó là cả là hơn 10.000. Sự thì nó rất khó khăn. From river to box, it's probably less than half an hour. Ever since the Delta's conversion to a highly engineered production plant for rice and fish over the past 2 decades, saltwater intrusion has been a problem. With climate change and upstream dams going in, it's going to be an even bigger problem. Hoặc là
To help local communities cope with the issue, Dr. Duong Van Nie of Cantor University is developing a salinity monitoring system that just might give farmers the edge to survive in this highly fluid environment. The town of Nagan Dua is pretty much in the heart of the delta, and for years it has been plagued by saltwater intrusion. Mr. Kuong is a typical farmer in these parts, and typically he grows 3 types of crops: rice, reed for mat weaving, and shrimp. Thì với 3 cái mô hình canh tác như vậy thì chú Cương cần phải rất nhiều nguồn nước khác nhau, từ nước ngọt, nước mặn và có thể là nước phèn chẳng hạn. Nhưng mà trong cái điều kiện hiện tại thì nó có nhiều tác động đến nguồn nước mà có thể làm ảnh hưởng đến cái nguồn canh tác của chú Cương. Rice needs fresh water, shrimp brackish, and mat reeds can live in something in between. Unfortunately, the water in the canal that supplies Mr. Kuong's fields is not always fresh. Local environmental conditions and usage can quickly change the water from fresh to salt without advance notice. Changing water conditions can destroy a farmer's crop or shrimp pond almost overnight. A problem for farmers that the saltwater monitoring system just might be able to solve. At this point, the project has more than 300 farmers in 7 coastal provinces, routinely taking salinity and acidic readings at specific sites. Nay là chú Cương đang sử dụng điện thoại di động của mình để gửi tin nhắn nồng độ mặn về cho hệ thống của cái dự án quan trắc mặn ở Cần Thơ. Ở trên hệ thống thì sẽ có một đội ngũ các cán bộ cũng như là các cộng sự thu thập tin nhắn rồi xử lý cơ sở dữ liệu bằng cái phần mềm mà được cài đặt sẵn. Once enough data is collected, the project will be able to predict real-time fresh and saltwater flows in the canal systems. Other farmers in town, however, have given up fighting salinity intrusion entirely. Không làm lúa được là vì đất mình bị phèn, bị mặn nữa. Giờ nó ngã mà không có ngăn được cho nên mình lúa nó thất. Chuyển sang cái nghề này nó chịu phèn, chịu mặn hơn. The reeds are harvested, made into floor mats by family members and then sold by a middleman in the big cities. Lời nhiều thì nó không có lời nhiều mà nó ổn định hơn á, ổn định hơn cái vụ mà các cái vụ kia thì nó có mùa. Bọn này kiểu mình quanh năm, không có thất nghiệp. Nhưng mà chị Út hai cái màu này, chỗ này màu vàng, chỗ kia màu xanh, là kia rất non. Cái kia là nó non, nó mới lên đó. Còn cái này giờ nó màu này là màu đợi phân nè. Mình luyện phân lên là nó lên cái màu xanh đó. Trời, cái này uổng quá nè, cái này nè, Xe cối cái này thật sự uổng quá, mà sao mà mình không lấy làm gì? Mình không tận dụng mình xe được cái gì hết chứ? Xe gì có một mình mần không có sể. Kiếm mình nữa đi. Kiếm nữa biết mần hay là báo đây nè. Whether developing a salinity early warning system or simply swapping out a crop entirely, the people of the Delta will not allow a changing hydrology to get the better of them. Vietnam is a country of youth and unbridled enthusiasm for the future. 44% of its population is under 24. But to power this enthusiasm, the country needs electricity. Người ta ước tính là trong vòng một thập kỷ tới thì cái nhu cầu về nguồn điện sẽ tăng lên 3 lần so với cái thời điểm hiện tại. Studies indicated that if the Mekong mainstream dams are built, Vietnam's share of the power would only cover about 4.4% of this demand. Critics argue this energy is not worth the impacts to the Delta, and other sources should be found. With its long coastline and prevailing winds, the Delta itself might just provide the answer.
Due south of Kantur lies one of the delta's first wind turbine facilities. Still under construction, the towers loom above the mangroves like modern art installations. Theo nhiều cái nghiên cứu phân tích thì Việt Nam là nước mà có cái nguồn tiềm năng về năng lượng gió khá là phong phú, và đây cũng là một cái nguồn tiềm năng cần được nghiên cứu để khai thác. For Loy, it's a chance to see if the Delta wind power can make upstream dam building a lesser part of Vietnam's energy equation. Dự án điện gió Bạc Liêu thì có tổng công suất là 99,2 MW, bao gồm xây dựng 62 trụ tuộc pin. Mỗi trụ tuộc pin có công suất là 1,6 MW. Khi xây anh thấy khi mình xây nhà máy điện gió và nhà máy thủy điện thì anh thấy cái nào nó an toàn hơn, cái nào nó ổn định, nó bền vững hơn. Ảnh hưởng của cái lên môi trường của cái điện gió rất là nhỏ, hầu như là không ảnh hưởng gì cả. Trong khi cái thủy điện thì cái tác động lên môi trường là rất lớn. Về cái điện gió chính là một cái nguồn năng lượng tái tạo mà có thể thay thế cho thủy điện. Vậy cái nhà máy điện gió Bạc Liêu mình phải đáp ứng được bao nhiêu phần trăm cái nhu cầu điện? Hiện nay thì cái khó khăn cũng như là cái khó khăn nhất của điện gió chính là cái suất đầu tư ban đầu là nó lớn. Thì thường là suất đầu tư của điện gió thì thường cao gấp khoảng 2 lần so với thủy điện. To address this challenge, investors need access to low interest loans and economical and reliable wind turbine equipment. Sẽ có những cơ chế nào cho chủ đầu tư có thể phát triển được tốt nhất. Experts also caution that more research on wind distribution and environmental impacts also needs to be done. So for Loy, the idea of sustainable delta wind power still seems to be a ways off yet, but it certainly needs to be considered as part of the delta's resilience package. Đồng bằng Cửu Long như thế là được coi là bị chịu tác động kép, sẽ chịu những thách thức chịu tác động kép của vấn đề phát triển và biến đổi khí hậu nước biển dâng. Trong cái trường hợp như thế thì rõ ràng có mấy cái vấn đề mà chúng ta cần phải làm. Một là chúng ta cần phải tăng cường cái sự hợp tác với các quốc gia thượng nguồn để bảo đảm cho cái sự phát triển trong sử dụng nước trong toàn bộ lưu vực ấy. Thứ hai thì rõ ràng là phải có rất nhiều cái biện pháp về mặt công trình cũng như phi công trình để có thể giảm thiểu những cái tác động. Dòng sông Mekong nó có cái giá trị rất là lớn, nó kết nối về mặt sinh thái, văn hóa giữa các cái quốc gia trong vùng lưu vực mà hiện nay thông tin còn thiếu rất nhiều, và cái hiểu biết của chúng ta nó rất là hạn chế. Để đảm bảo cho cái an ninh năng lượng của quốc gia và cái sự phát triển bền vững là cần phải có những cái cải tiến trong cái vấn đề dự báo cái nhu cầu, cần phải đẩy mạnh cái hoạt động tiết kiệm và sử dụng hiệu quả nguồn năng lượng, có thể có những cái chính sách để thúc đẩy phát triển và khai thác những cái nguồn năng lượng tại chỗ. Đồng bằng sông Cửu Long có thể tiếp tục tồn tại, nhưng mà tồn tại trong một số thử thách mà mình phải vượt qua.